Tắt đèn xong, tôi bỗng nghe tiếng lòng của một bạn cùng phòng. Chán quá, giết ai đó chơi cho vui nhỉ. Tôi cứ tưởng mình nghe nhầm, nhưng ngay đêm đó, bạn ở giường dưới chết ngay trên giường. Chưa kịp đau buồn, tiếng lòng quái gở lại vang lên lần nữa. Vui thật, tối nay giết luôn thằng giường trên đi. Tôi hoảng loạn tột độ. Tôi học trường điếc câm. Cả phòng đều là dân câm. Phòng còn lại 5 người. Giọng này rốt cục là của ai? Lần đầu nghe thấy tiếng lòng đó là đúng 1 tiếng sau khi tắt đèn. Hesi, chán quá đi. Ai đang nói vậy? Tôi nhanh chóng thấy bất thường. Tôi là người điếc câm mà. Đám bạn cùng phòng cũng chẳng nói được. Chắc chắn là tôi tưởng tượng thôi. Nhưng giây sau, giọng nữ trong trẻo lại vang lên. Ngứa tay quá, giết ai đó cho vui nhỉ. Chuyện gì thế này? Chẳng lẽ thính lực tôi khá lên sao nổi? Không, bác sĩ bảo, tôi điếc vĩnh viễn. Không thể nào khỏi được. Đám bạn cùng phòng cũng câm bẩm sinh. Chúng không thể nói được đâu. Rồi giọng đó lại vang lên tiếp. Phòng có mấy người? Giết ai thì tốt nhỉ? Chẳng lẽ đây là tiếng lòng của ai đó trong phòng? Bỗng dưng bị não tôi bắt được. Tôi lo lắng vén rèm lên. Chỉ thấy Liễu Như Yên giường dưới chơi điện thoại. Tôi ra dấu hỏi Liễu Như Yên. Cậu có nghe tiếng gì lạ không? Cậu đùa hả? Tụi mình đều điếc mà. Nhưng vừa nãy tớ nghe thấy tiếng lòng của ai đó. Có người định giết ai trong phòng. Cậu xem phim kinh dị ban ngày nhiều quá. Tôi sợ hãi tự dọa mình chứ gì. Từ từ, chuyện này hoang đường lắm. Không thể xảy ra nổi. Nghĩ lại tôi thấy cũng có lý. May là tới lúc ngủ, giọng đó không vang lên nữa. Nhưng ai ngờ đâu, Liễu Như Yên chết thật. Cái chết của Liễu Như Yên kinh dị lắm. Mặt xám như tro, cổ bị đâm thẳng một con dao gọt trái cây. Máu nhuộm đỏ cả đơ giáp giường. Chẳng mấy chốc, nhân viên trường đến ngay. Cô giáo trung niên kiểm tra tình trạng Liễu Như Yên, hỏi tụi tôi tối qua có gì bất thường không. Mọi người lắc đầu lia lịa. Chỉ mình tôi nhớ tới giọng lạ kia. Đang định kể thật, lại nghe thấy tiếng lòng bất chợt. Chắc chẳng bạn cùng phòng nào biết gì đâu nhỉ. Nếu có đứa nghi ngờ thật, tao giết luôn cho tiện. Tôi hoảng sợ rụt tay lại. Rốt cục là ai đây? Trịnh Từ Từ, em có phát hiện gì sao? Cô giáo bỗng vỗ vai tôi, ra dấu hỏi thăm. Ngay lập tức, ánh mắt cả đám bạn cùng phòng đổ dồn vào tôi. Không, em chẳng biết gì hết, được chưa? Chẳng bao lâu, cảnh sát cũng vào cuộc điều tra. Điều khiến tôi ngạc nhiên là sau khi hỏi han và khám nghiệm hiện trường, cái chết của Liễu Như Yên bị kết luận là tự sát. Vì lẽ họ tìm thấy thư tuyệt mệnh trong điện thoại cô ấy. Cùng với tối hôm trước, tin nhắn bạn trai đòi chia tay cô ấy. Thư tuyệt mệnh viết rằng cô ấy không muốn chia tay, nên chọn tự sát. Chưa hết, trên con dao gọt hoa quả chỉ có dấu vân tay của Liễu Như Yên. Lời khai của mọi người cũng chẳng có gì đáng nghi. Ngày thứ 7 sau khi Liễu Như Yên chết, tụi tôi trong phòng làm lễ tưởng niệm đơn giản cho cô ấy. Đúng lúc này, giọng nữ lại vang lên, he he, vui thật. Tối nay giết luôn Tư Tư ngủ giường trên cô ta đi. Thôi, tạm an phận vậy. Tôi lén quan sát từng người trong phòng. Dương số 1 là Đại Quyên. Hắn là trưởng phòng, hơn tụi tôi 1 tuổi. Tính tình ôn hòa, chăm chỉ, thường tự nguyện chạy vặt mua cơm cho tụi tôi. Như chị cả đáng tin cậy. Dương số 2 là Nhị Mộng. Để tiện ra giấu tay, tụi tôi gọi hắn là Nhị Mộng. Nhà Nhị Mộng khá giả, nên hơi có bệnh công chúa, nhưng hắn rất hào phóng. Thỉnh thoảng mời tụi tôi ăn cơm. Dương số 3 là San San. Hắn trầm tính, văn tĩnh, là người điềm đạm. Chỉ là gần đây hắn mê tiểu thuyết trinh thám, cắm đầu đọc ngày đêm. Dương số 5 là tụi tôi gọi là Tiểu Ngũ. Hắn thích anime và cosplay. Dù điếc câm bẩm sinh, nhưng chẳng bao giờ tự ti, là đứa cá tính nhất phòng. Tôi vắt óc cũng chẳng đoán ra ai là hung thủ. Nếu phải loại trừ trước, tôi nghi là San San. Dù gì hắn từng nghi ngờ chuyện Liễu Như Yên tự sát, mà trước đây hắn thân với cô ấy nhất, gần như ngày nào cũng dính nhau. Nhưng tính Đại Quyên chẳng giống kẻ giết người. Nhị Mộng thì nhà giàu như tôi. Hắn càng không giống. Tiểu Ngũ cả ngày chìm trong thế giới 2D. Cũng không thể nào. Sao Trịnh Tư Tư cứ là lạ thế nhỉ?
Nó nhìn gì vậy? Đang mải nghĩ thì giọng đó bỗng nhắc tới tôi. Chẳng lẽ Tư Tư nghi tôi là hung thủ? Phiền thật, tôi tưởng mình làm kín kẽ lắm chứ. Nếu đã vậy, xin lỗi nhé. Tư Tư, tối nay tiễn mày lên đường. Tôi giật mình ngẩng lên, không lệch chút nào, chạm ngay ánh mắt của ai đó. Là hắn. San San ra dấu hỏi. Tư Tư, sao vậy? Đêm Liễu Như Yên chết. Cậu có nói gì với cô ấy không? Tôi thấy cậu vén rèm tìm cô ấy mà. Cậu nói gì với cô ấy vậy? Chắc do ánh nến quá mờ. Mặt hắn trông lạnh lẽo ghê rợn. Linh cảm mách tôi. Hắn có vấn đề, tôi có tìm Liễu Như Yên thật. Nhưng chỉ hỏi sao khuya vậy chưa ngủ? Chỉ vậy thôi hả? San San quay sang hỏi Nhị Mộng. Nhị Mộng, đêm đó cậu đi vệ sinh giữa khuya. Có thấy Liễu Như Yên lạ lắm không? Ý mày là sao? Cảnh sát hỏi hết cái cần hỏi rồi. Mày nghi tao liên quan đến cái chết của Liễu Như Yên hả? Đừng tưởng xem mấy cuốn trinh thám là tự phong mình làm thám tử. Đêm đó tao chẳng thấy gì hết. Nhị Mộng nổi cáu cũng phải. Từ khi Liễu Như Yên chết, San San cứ nghi thần nghi quỷ, hỏi han mọi người đủ kiểu, như thẩm vấn nghi phạm giết người ấy. Nhưng khi giọng nữ kia vang lên, tôi thấy rõ ràng chỉ San San nhìn tôi. Chắc chắn 8-9 phần, hắn là chủ nhân của tiếng lòng đó. Tôi không hiểu, dù San San muốn giết người, sao lại ra tay với Liễu Như Yên? Rõ ràng hai người là chị em thân nhất. Thấy không khí căng thẳng, Tiểu Ngũ Mecha Cyberlay đứng ra hòa giải. Liễu Như Yên đi rồi, mọi người đừng căng thẳng với nhau nữa. Cô ấy cũng không muốn tụi mình rạn nứt. Buổi tưởng niệm nhanh chóng kết thúc. Trước giờ cơm tối, Nhị Mộng bỗng tìm tôi. Tư Tư, cậu không thấy San San lạ lắm sao? Tôi ngạc nhiên. Chẳng lẽ hắn cũng nghe được tiếng lòng hung thủ? San San cứ nghi ngờ hết người này tới người kia. Nhưng tụi mình đâu có lý do gì giết Liễu Như Yên. Ngược lại, chính hắn mới là kẻ ghét Liễu Như Yên nhất. San San với Liễu Như Yên chẳng phải thân nhất sao? Cậu không biết San San thích bạn trai Liễu Như Yên à? Hắn ghen với cô ấy từ lâu rồi. Quan hệ tốt chỉ là bề ngoài thôi. Tôi tròn mắt kinh ngạc. Đâu ra mơ bự vậy luôn, mà trước giờ tôi chẳng hay biết gì. Nên tôi nghi San San chính là kẻ giết Liễu Như Yên, rồi cố tình dựng cảnh tự sát để che mắt. Dù gì hắn xem cả đống tiểu thuyết trinh thám, chắc học được kha khá cách giết người rồi. Hôm nay hắn cố ý hỏi tôi với cậu mấy chuyện đó, chắc là để dò la xem tụi mình có phát hiện lỗ hổng nào của hắn không. Ý này khớp với suy đoán của tôi luôn. Nhị Mộng, cậu có nghe tiếng gì lạ không? Tiếng gì đâu mà. Cậu cũng nghi cái chết của Liễu Như Yên có vấn đề hả? Cậu biết gì rồi? Đang định kể chuyện tiếng lòng cho hắn. Đầu hành lang, San San bỗng quay về. Không biết, chuyện này tạm thời đừng nói với ai. Trước giờ ngủ tối, tôi nhét cây kèo dưới gối. Nếu San San thật sự ra tay với tôi sẽ chẳng ngại phản đón ngay. Nhưng San San mãi chẳng động tĩnh gì với tôi. Tôi tưởng đêm nay yên bình. Ai ngờ sáng ra mới biết Phong lại có người chết nữa. Mà lần này là San San luôn. San San chết y như Liễu Như Yên, ngay trên giường. Phong lại rơi vào hoảng loạn căng như dây đàn. Giữa hỗn loạn, tôi với Nhị Mộng nhìn nhau. Chuyện gì thế này? Hôm qua tụi mình còn nghi San San, sao hôm nay chết lại là hắn? Điều khiến tôi sốc hơn nữa là cái chết của San San cũng là tự sát. Cô giáo tìm ra tài khoản phụ của San San trên mạng. Từ khi Liễu Như Yên chết, hắn đăng mấy dòng tiêu cực trầm cảm. Dòng nào dòng nấy toát lên vẻ không chấp nhận được việc bạn thân qua đời. Đến tối qua, hắn đăng một dòng: tôi muốn đi tìm Liễu Như Yên. Lại một vụ chết không chút nghi ngờ. Trước khi thi thể được mang đi, Đại Quyên khóc lóc xin nhân viên đợi chút. Tụi hắn muốn nhìn San San lần cuối. Ba người vây quanh xác làm lễ tạm biệt. Tôi sợ xác chết nhất, đành đứng xa xa, chẳng dám liếc một cái. San San, đi đường bình an. Lại là tiếng lòng quen thuộc.
Tôi còn nghe rõ ý cười trong giọng hắn. Ai bảo mày thân với Liễu Như Yên làm chi? Đâu phải nghĩ lý do tự sát cho mày luôn. Tư Tư đúng là phải cảm ơn mày, không thì tao định ra tay với nó rồi. Tôi cố tìm dấu vết trên mặt ba bạn cùng phòng. Đại Quyên vẫn là đứa buồn nhất, nhưng tôi cứ thấy nước mắt hắn hơi giả tạo. Tiểu Ngũ lần này cũng khóc, nhưng sao cứ như ưng biến cho có. Mặt Nhị Mộng cũng không khá hơn, nhìn như giả bộ buồn. Tôi rối trí hoàn toàn. Rốt cục là ai đang giở trò đây?